Alright, class, welcome to another video. So this is Unit 10, Future 2, and today I think it's only 2 people in this class, but anyway, we will do this one anyway. So Future 2 talks about present simple, be about to, future continuous, and future perfect. Hôm nay chúng ta sẽ làm cái bài future, bài tương lai số 2. Nó sẽ nói về cái thì hiện tại đơn, nó nói về tương lai nè. Cấu trúc be about to, sắp sửa làm cái gì đó. Future continuous là tương lai tiếp diễn, và future perfect những dạng mà tương lai hoàn thành. So don't worry about it. It's just 2 students from class IELTS 41, but it's fine. Chỉ có 2 bạn từ lớp 41 thôi, nhưng mà chắc lát nữa mấy bạn kia vô thôi. Alright, let's do a context listening now. So 1.1, you are going to hear Michael and Catherine, 2 students, discussing their project at lunchtime. You need to listen carefully to the questions. Các bạn sẽ cần phải nghe 2 người sinh viên tên là Michael và Catherine. Thì đương nhiên Michael là nam, Catherine là nữ rồi. Bàn luận cái dự án, cái project hay là cái đồ án gì đó mà họ phải làm ở lúc mà bữa ăn trưa á. Các bạn phải nghe cẩn thận và trả lời những câu hỏi sau đây. Number 1, Michael is going to meet his tutor this afternoon. Michael sẽ gặp cái người thầy hướng dẫn của anh ta vào buổi trưa chiều hôm nay. Yes, no or no information. Number 2, for the project on identification, you know the word identify, right? Yeah. Identify, to identify means xác định, tìm ra được nó là cái gì. So to find out what it is to identify something. Xác định thì là we have identification, sự xác nhận, sự xác định, danh tính. For the project on identification of the ions, cho cái project về cái sự phân biệt những ion á, like we have, you know, ion âm và ion dương. So we have the positive ions, we call them cation. Những ion dương tôi gọi là cations, chứ không phải là cation nha. Cations. And we have the negative ions. It's called anion. Anion tiếng Việt là anion á, với lại cation á, thì là tiếng Anh là anions and cations. Cations and anions. I think cation, right? Cation, I think. So for the project on identification of the ions, Catherine and Michael will use hazardous substances. So we have the word hazard. Hazard là hiểm nguy. So hazard is something that can cause danger, một cái gì đó có thể gây ra nguy hiểm. It's not danger yet, but something that can cause danger. Hiểm nguy tức là một cái bước mà nó trước cái bước mà nó lên đến nguy hiểm. Tức là sao? Mang tính hiểm nguy thôi, chứ nó chưa đến cái mức mà gây ra nguy hiểm cho mọi người. Something that can cause cancer, can cause danger, but it's not there yet. Nó vẫn chưa đến mức đó. So we have the word hazardous. Hazardous means có tiềm năng gây nguy hiểm, hoặc là nguy hại, có tiềm năng gây nguy hại. It has a potential to cause danger. It has the potential to cause danger, có tiềm năng gây nguy hiểm. So we have hazardous substances. Những hợp chất, những chất độc hại, những chất có hại, hoặc là có thể gây hại, những chất có thể gây hại.
So hazardous substances. Cho cái project về sự cho cái đồ án hoặc là một cái project về sự phân định ion thì Catherine và Michael sẽ phải sử dụng những cái hóa chất có tiềm năng là gây độc hại. Yes, no or no information. Number 3. Catherine and Michael have difficult classmates. Catherine và Michael thì có những cái người mà bạn cùng lớp rất là khó tính, khó chịu. Difficult classmates means like classmates that are not nice to each other. They are not nice to each other. Họ không có cư xử đàng hoàng với nhau. Tức là những cái người classmate mà rất là kỳ cục. Catherine and Michael have difficult classmates. Number 4. Catherine is afraid of. To be afraid of something. To be afraid of something. Sợ cái gì đó. Catherine is afraid of not being able to go to do her experiment. Thì sau giới từ mấy bạn nhớ không? Nếu động từ thì là về verb ing là verb in nè. So after a preposition like of, if you have a verb, it should be in verb ing form. Catherine is afraid of not being able to do her experiment. Catherine sợ cái chuyện không thể nào làm được cái thí nghiệm của cổ. Number 5. A small test prior to cái gì đó, tức là means before something. Prior to mean before something. A small test prior to each lab is used to find out what is in a sample. Một cái bài test nhỏ trước mỗi một cái lab thì được sử dụng để mà tìm ra được là cái gì ở trong những cái mẫu vật, những cái mẫu phẩm. Sample là mẫu phẩm, mẫu thử. Tại nhiều cái mẫu thử không biết cho có trong đó, mình phải tìm. Sometimes in the samples you don't know what exactly is in there. You have to find. It's a small test used to find out what's in a sample. Cái test nhỏ đó đằng trước mỗi cái lab có phải được dùng để mà tìm ra những cái gì trong cái mẫu phẩm không? And then this is 1.1, right? You have 1.2 that you have to listen again and fill in the blanks. Các bạn phải nghe lại và điền vào những khoảng trống này. So you have Catherine something. Her report on acid and base titration. Titration tiếng Việt gọi là ly độ. Tức là làm sao? Ly độ là gì? Thực sự là mình có một cái nói chung là có một cái lượng axit hay một cái lượng base, một cái lượng acid or base mà mình không biết được là cái nồng độ bao nhiêu, thì mình phải dùng một cái chất mà đối nghịch nó để mà tìm ra được cái nồng độ của cái chất ban đầu. Đó chính là ly độ, là titration. So if you have an acid but you do not know its concentration, you can slowly titrate it with a base in order to find out and calculate its concentration. Mình biết được cái nồng độ của cái base đó và mình titrate nó từ từ mình sẽ tìm ra được cái nồng độ của chất ban đầu. So if you have an acid but you do not know its concentration, you can slowly titrate it with a base. But of course the base, you know the concentration, yeah? In order to find out and calculate its concentration. Cái này gọi là ly độ trong hóa học á. So this is one of the most basic thing that can be taught in chemistry. Đây là một những thứ mà cơ bản nhất luôn á mà có thể được dạy trong môn hóa học, đó chính là titration của acid and base. Her report on acid and base titration by tomorrow afternoon.
phải làm cái gì đó, cô này phải làm gì đó, cái bài tường thuật của cổ về chuyện ly độ acid and base vào buổi trưa chiều ngày mai. Number 2, the deadline for the report is something on Friday. Cái hạn chót cho cái bài tường thuật đó là cái gì đó Friday. Number 3, by tomorrow Michael something to report. Cho đến ngày mai thì Michael phải làm gì đó bài tường thuật. Catherine phải làm gì đó với lại thầy hướng dẫn của cổ vào chiều hôm nay. They are tutored this afternoon. And then number 5, it's hopefully, hy vọng là Catherine's tutor something in her office when she goes to see her. Catherine hy vọng là cái người hướng dẫn của Catherine á, cái gì đó ở trong văn phòng của cổ khi mà cô này đi đến gặp bà này. Number 6, when Catherine and Michael get to the lab, khi hai người này đến phòng lab thì họ phải làm gì? A lot of precautions. Pre means before, right? Caution means to be cautious. Precautions là cái cảnh báo trước. Họ phải đọc tất cả cảnh báo trước chẳng hạn. They have to read a lot of precaution, for example. And how to deal with chemical spills. Và làm thế nào để đương đầu với những cái vụ mà tràn hóa chất nó rớt ra ngoài thì sao? Chemical spills. Tràn hóa chất hoặc là rơi rớt hóa chất ra ngoài. Okay, number 7. Michael is a bit worried because some of the students in his class anything for the lab. Michael hơi bị lo lắng bởi vì một trong số những sinh viên trong cái lớp học của anh ta, cái gì đó, bất kỳ thứ gì cho phòng lab. Ví dụ không học mà đi đến lab chẳng hạn. Like for example, if they do not study and they go to the lab, it's still dangerous. Tình huống nguy hiểm khi có những đứa bạn không học mà đi vào lab. Number 8, Mrs. Drake's, her lab instructor. Cái người mà instructor, cái người mà hướng dẫn cho phòng lab tên là bà Drake's. In the school for 10 years this Christmas. Vào Giáng sinh này thì là đã làm gì đó trong trường được 10 năm rồi. Okay, that's it. And please fill it in. Các bạn phải điền nhiều nha. Okay. Let's listen to it, okay? Share sound, stereo, audio file 10. You are going to hear a Okay, then let's just listen at because this is about chemistry, it's a bit difficult. So let's try to listen at 90% first. Nghe 3 lần đi, 90 trước đã. Okay. students discussing their project at lunchtime. Hi Catherine, have you finished the report yet? You mean the one on acid and base titration? I'm about to do it. I will try to finish it by tomorrow afternoon. Great. The deadline is on Friday and I have also been working on it since yesterday night. So I hope by tomorrow I will have done it, so I can move on to our project on identification of the ions. I will be meeting our tutor this afternoon, so I will ask her when our class can use the lab for our experiments. Hopefully, she'll be in her office when I come. Have you read the requirements for this project? We have to use dangerous chemicals such as potassium cyanide and concentrated sulfuric acid, so I'm a bit scared. Yeah, I have seen it. By the time we get to the lab, we will have already read a lot of precautions and will know by then how to deal with chemical spills. However, I'm a bit worried because some of the students in our class won't have studied anything about this yet. You know Gabriella, James, and Alexa. They could have already ruined the stock solutions by the time we get to use them. Last time, they managed to contaminate the 2 large bottles of sodium hydroxide and hydrochloric acid,
and so I wasn't able to find out what was in my sample. It was so annoying. Don't worry, I have informed our instructor about it, and there will be a small test before we make a start in the lab. Mrs. Drakes is quite experienced with situations like this. I know. She will have been working in this school lab for 10 years this Christmas. Okay, let's try again at 80%. 0.8 này. You are going to hear a conversation between Michael and Catherine, two chemistry students, discussing their project at lunchtime. Hi Catherine, have you finished the report yet? You mean the one on acid and base titration? I'm about to do it. I will try to finish it by tomorrow afternoon. Great. The deadline is on Friday and I have also been working on it since yesterday night. So I hope by tomorrow I will have done it, so I can move on to our project on identification of the ions. I will be meeting our tutor this afternoon, so I will ask her when our class can use the lab for our experiments. Hopefully, she'll be in her office when I come. Have you read the requirements for this project? We have to use dangerous chemicals such as potassium cyanide and concentrated sulfuric acid, so I'm a bit scared. Yeah, I have seen it. By the time we get to the lab, we will have already read a lot of precautions and will know by then how to deal with chemical spills. However, I'm a bit worried because some of the students in our class won't have studied anything about this yet. You know Gabriella, James, and Alexa. They could have already ruined the stock solutions by the time we get to use them. Last time, they managed to contaminate the 2 large bottles of sodium hydroxide and hydrochloric acid, and so I wasn't able to find out what was in my sample. It was so annoying. Don't worry, I have informed our instructor about it, and there will be a small test before we make a start in the lab. Mrs. Drakes is quite experienced with situations like this. I know. She will have been working in this school lab for 10 years this Christmas. Okay, is it hard or is it easy? It's a bit hard, right? Let's try again at 100%. 100%. You are going to hear a conversation between Michael and Catherine, two chemistry students, discussing their project at lunchtime. Okay, back to business now. Are you ready now? Again? Yes. Yeah. Time. Hi Catherine, have you finished the report yet? You mean the one on acid and base titration? I'm about to do it. I will try to finish it by tomorrow afternoon. Great. The deadline is on Friday and I have also been working on it since yesterday night. So I hope by tomorrow I will have done it, so I can move on to our project on identification of the ions. I will be meeting our tutor this afternoon, so I will ask her when our class can use the lab for our experiments. Hopefully, she'll be in her office when I come. Have you read the requirements for this project? We have to use dangerous chemicals such as potassium cyanide and concentrated sulfuric acid, so I'm a bit scared. Yeah, I have seen it. By the time we get to the lab, we will have already read a lot of precautions and will know by then how to deal with chemical spills. However, I'm a bit worried because some of the students in our class won't have studied anything about this yet. You know Gabriella, James, and Alexa. They could have already ruined the stock solutions by the time we get to use them. Last time, they managed to contaminate the 2 large bottles of sodium hydroxide and hydrochloric acid, and so I wasn't able to find out what was in my sample. It was so annoying. Don't worry, I have informed our instructor about it, and there will be a small test before we make a start in the lab. Mrs. Drakes is quite experienced with situations like this. I know. She will have been working in this school lab for 10 years this Christmas.
Alright, let's just end it. Okay. So, number one, Michael is going to meet his tutor this afternoon. Is it true or yes, no, or no information? No. No. Are you sure? Sure. Catherine. It's Catherine, right? Okay, a moment. I need to open this one. I haven't done that. Why I'm so silly today. Sometimes I forget things. I'm getting old now. Okay, this one should be... This is Unit 10, right? So it should be... Okay, it's all the way here. So this is what we are going to do next. Okay, and the answer key should be at the end of the book. Somewhere... My cat was complaining about something. Okay, so it should be somewhere here. If you look at the end of the book, it's here. So number one, it's no. So Michael is going to meet his tutor this afternoon is no. So number two, for the project on identification with ions, Catherine and Michael will use hazardous substances. Họ sẽ sử dụng những hóa chất độc hại không? Yes. It's true, it's a yes. Có sử dụng hóa chất gây hại nha. And number three, Catherine and Michael have difficult classmates. Họ có những cái người bạn rất là khó chơi. No information. Say again? No information. Are you sure? The whole... Hãy nghe cái nội dung của cả cái bài đó. Listen to the story of the whole listening part. You know they were complaining about some student not knowing what to do in the lab, right? Họ nói về những cái bạn mà không biết gì hết cũng vô lab. So, number three is a yes. Number four, Catherine is afraid of not being able to do her experiment. Catherine sợ là không thể nào mà làm nổi cái thí nghiệm của cổ. It's no information, không có thông tin chuyện này. Well, we will see why, okay? Number five, the small test prior to each lab is used to find out what's in a sample. Yes. The test nhỏ đó làm gì? It's a no, because that test is to find out who has studied or not. Cái test để tìm ra được là ai học hay không á, chứ không phải để tìm ra những cái gì trong cái mẫu. Cái test mà mình tìm như trong mẫu là những cái test trong cái lab luôn, chứ không phải là trước lab. The test to find out what is a sample is in the lab, not before each lab, okay? The test, small test before each lab is used to find out who has studied for the lab and who has not. Okay, so number one on 1.2, Catherine will have finished her report on acid and base titration by tomorrow afternoon. Catherine sẽ đã hoàn thành cái bài tường thuật về cái titration acid và base vào trưa chiều ngày mai. Sẽ đã hoàn thành. Will have finished. Sẽ đã hoàn thành. Number two, the deadline for the report. Class. The deadline for the report is tomorrow. It is Friday. Cái deadline, cái mà hạn chót cho cái bài tường thuật này là vào thứ Sáu. Nó là một cái fact, sự hiển nhiên. It's a fact. Is on Friday. It's Friday. Number three, by tomorrow, Michael. Nghiêm tắt mic vậy. Why do you turn off your microphone, Mr. Nghiêm? Yeah. Okay, so number three, what do you say? By tomorrow, Michael will have done
sẽ đã hoàn thành. Will have done the report. Cho đến ngày mai thì Michael sẽ đã hoàn thành cái bài tường thuật rồi. By tomorrow Michael will have done the report. Number 4, Catherine will be meeting. Catherine will be meeting their tutor this afternoon. Catherine sẽ chuẩn bị đi gặp cái người hướng dẫn của họ vào cái buổi trưa chiều ngày hôm nay. So number 5, hopefully Catherine's tutor will be working in her office when she goes to see her. Hy vọng là cái người thầy hướng dẫn của Catherine sẽ đang làm việc ở trong cái văn phòng của cổ khi mà Catherine đến gặp bà này. Sẽ đang làm việc. This is future continuous, you know. Tương lai tiếp diễn nè. Number 6, when Catherine and Michael get to the lab, they... Sao các bạn không nghe được ha? Were you able to listen to it? Lo nghe cái phần trước. I just hear the verb. Okay, so you just heard the verb only, I see. Number 6, when Catherine and Michael get to the lab, they will have already read. This is a difficult part, don't worry about it. Cái này cái phần rất là khó, I know it. They will have already read a lot of precautions and how to deal with chemical spills. Khi Catherine và Michael đi đến phòng lab, họ sẽ đã đọc được hết rồi. Will have already read, sẽ đã đọc được hết rồi mấy cái cảnh báo và làm thế nào để đương đầu với những cái vụ tràn hóa chất hoặc là rớt hóa chất ra ngoài. Sao sẽ đã? Will have already read hay là will have read, sẽ đã hoàn thành rồi, sẽ đã làm xong cái chuyện đó rồi. Nó là tương lai hoàn thành, it's future perfect, you know. Tới lúc đó là mình sẽ đã làm được cái gì rồi. Lúc mà họ đến cái phòng lab thì họ sẽ đã đọc xong được hết mấy cái cảnh báo và cách đương đầu với tràn hóa chất rồi. Number 7, Michael is a bit worried because some of the students in his class won't have studied. Sẽ không có học cái gì hết, sẽ đã không học gì hết mà đi lên lab á. Won't have studied anything for the lab. Michael hơi bị lo bởi vì một số cái học sinh trong cái lớp học của anh ta tới lúc đó là sẽ không có học cái gì hết mà đi tới lab. Won't have studied anything for the lab. Sẽ đã không có làm được cái gì đó. Number 8, Mrs. Drake's, their lab instructor, will have been working. Sẽ đã và đang làm việc. Sẽ đã và đang làm việc. Tính tới thời điểm đó cho tương lai thì họ sẽ đã và đang làm việc được nhiêu lâu đó. So, Mrs. Drake, their lab instructor, will have been working in the school for 10 years this Christmas. Tức là tính đến cái Giáng sinh là tới này nè, thì là bà Drake, cái người hướng dẫn phòng lab của họ, sẽ đã và đang làm việc ở trong cái trường này được 10 năm rồi. Thì mấy bạn học cái vụ mà hiện tại hoàn thành tiếp diễn thì bây giờ để cái tương lai thôi. So you learn about present perfect continuous. So now you just move it to the future, you know. Alright, you understand it, class? Yes. Now, let's do 1.3 now. Look at the sentences using exercise 1.2 and answer this question. Rồi, dựa vào 1.2 mình trả lời những câu hỏi sau đây. Which sentences talk about events that will be over before a time in the future? Những câu nào nói về những cái sự kiện mà nó sẽ kết thúc trước một thời điểm trong tương lai. Tức là nó đã xảy ra xong rồi, hoàn thành rồi trong tương lai. So it means it will be finished in the future. Come on, class. Wrong. So, event that will be over before a time in the future.
We have sentence 1, 3, 6 and 7. Câu 1, 3, 6 và 7. So Catherine will have finished. Will have finished. Sẽ đã hoàn thành rồi. Will have finished her report on accident-based taxation by tomorrow afternoon. Sẽ đã hoàn thành rồi trong tương lai. Number 3, it's by tomorrow, Michael will have done his report. The report. Vào ngày mai, Michael sẽ đã hoàn thành cái bài tường thuật của anh ta rồi. Tức là nó đã hoàn thành rồi, kết thúc rồi trước một thời điểm tương lai. So it means it will be over before a time in the future. Number 6, it's will have already read. When Catherine gets to the lab, they will have already read a lot of precautions on how to deal with chemical spills. Họ sẽ đã đọc xong rồi những cái cảnh báo và làm thế nào đương đầu với tràn hóa chất khi mà họ tới cái phần lab. And then which one? We have 7, right? Michael is a bit worried because some of the students in his class won't have studied anything for the lab. Michael hơi lo bởi vì một số sinh viên trong lớp học của anh ta sẽ không có học hành gì hết cho cái lab này. Biết trước luôn tương lai luôn. He knows it for sure for the future. Won't have studied anything for the lab. Tức là cái hành động mà nó sẽ kết thúc trước một thời điểm tương lai. It's an event that will be over before a time in the future. Okay, which sentences talk about a scheduled or planned event in the near future? Những câu nào nói về một cái sự kiện được lên kế hoạch rồi, hoặc là sự kiện được tạo thành phát biểu rồi trong tương lai các bạn, trong tương lai gần. It's actually sentence 4, câu 4 nha. Catherine will, number 4 is Catherine will be meeting there 2:30 this afternoon. Chiều nay là tương lai gần rồi. This afternoon is a very near future. Catherine sẽ đi gặp cái người hướng dẫn của cổ vào chiều nay. Be careful. Plan event in the near future. Careful. Let's do number 4. Which sentences talk about a schedule or timetable? Những câu nào nói về một cái bản kế hoạch hoặc là một cái thời khóa biểu nào đó thì mới là câu số 2. Because it is a schedule or timetable, it's a fact, right? It's in a present simple tense. Nếu mà nó là sự thật hiển nhiên, ví dụ như timetable và schedule thì nó là fact. Mà fact thì dựa hiện tại đơn. Đó là câu số 2 mới đúng. It's number 2. The deadline for the report is Friday. Sự hiện tại đơn is Friday. Okay. Number 3. Which sentences talk about events or situations happening or in progress at a particular time in the future? Những câu nào nói về vào những cái sự kiện hoặc là những tình huống nó đang diễn ra hoặc là đang diễn ra ở một thời điểm cụ thể trong tương lai. Tức là tương lai tiếp diễn. So it means future continuous. Which one? So we have sentence 5. Hopefully Catherine's tutor will be working in her office when she goes to see her. Hy vọng là thầy hướng dẫn cô hướng dẫn của Catherine sẽ đang làm, will be working, sẽ đang làm trong cái văn phòng của cổ, khi mà cổ tới gặp bà. Tức là cái lúc đó cái tương lai thì đang làm. So at that time in the future they are doing it. Okay. Tương lai tiếp diễn rồi mà. Okay, so number 5. Which sentences talk about how long a situation will have been going on in the future? Những câu nào nói về là một cái tình huống nó sẽ đã và đang diễn ra trong tương lai được bao nhiêu lâu rồi? So this one is the last sentence. Sentence 8, very good. Câu cuối á. Bao nhiêu lâu một tình huống nó sẽ
đã đang nha, nó sẽ đã và đang diễn ra trong tương lai được bao nhiêu lâu rồi. Đó chính là câu 8. Mrs. Drake, the lab instructor, will have been working in the school for 10 years this Christmas. Đến Giáng sinh này thì bà Drake là cái người mà hướng dẫn lab sẽ đã và đang làm việc trong cái trường được 10 năm rồi. Tính tới thời điểm đó trong tương lai thì là sẽ đã và đang làm được 10 năm rồi. Cái logic này nó hơi bị khó với người Việt để hiểu. This logic is a bit difficult for Vietnamese to understand because we don't have those kind of things or we don't care. Ví dụ mình sẽ nói là tới Tết này thì tới Tết này chắc anh chị yêu nhau được 10 năm rồi nhỉ? Tới Tết này chắc anh chị yêu nhau được 10 năm rồi nhỉ? Nó chỉ là động từ yêu thôi, không cần phải chia thì gì đó. Cho nên mình mới thấy cái logic này nó khó hiểu là như vậy đó. Nhưng mà thật sự tiếng Việt là có cái này. We do have this one in Vietnamese. Okay, let's do 1.4. Which structure or tenses are used in exercise 1.2? Những câu hoặc là thì nào được sử dụng trong bài 1.2 các bạn? Thì We have present simple, hiện tại đơn nè. Future continuous, tương lai tiếp diễn nè. Future perfect simple, tương lai hoàn thành đơn nè. And future perfect continuous, tương lai hoàn thành tiếp diễn. 4 things. Okay, let's continue to grammar now. Okay, nghiêm đọc đi. Present simple. when you learn about the different types of Types, present the different types of present tense. present tense, do you think that they only talk about the present? Well, No, they you can also talk about the No. future. They can also talk about the future. We use the present symbol with a future meaning to talk about schedules or timetables. The bus arrives in 10 minutes. The meeting starts in half an hour. The lecture and the following seminar only last 2 hours each. They move into their new home next week. After conjunction. Okay, it's enough. Okay, good. Bây giờ hiện tại đơn thì khi các bạn học về nhiều cái loại thì hiện tại liệu bạn nghĩ là chúng chỉ nói về hiện tại không thôi sao? Do you think they only talk about the present? Không có đâu. Không có đâu. Tức là chúng không chỉ nói về hiện tại đâu. So it means no, they don't only talk about the present. They can also talk about the future. Chúng cũng có thể nói về tương lai đấy. Thì chúng ta sử dụng thì hiện tại đơn với cái ý nghĩa về tương lai khi nào? Thứ nhất là để nói về cái lịch trình hoặc là cái thời gian biểu. Ví dụ xe bus tới trong vòng 10 phút. Trong vòng 10 phút là đương nhiên tương lai rồi. So in 10 minutes is about the future. But this is a schedule, the timetable for the bus, right? The timetable for the bus. Cái này là cái thời khóa biểu của cái xe bus. The bus arrives in 10 minutes. We can also say the bus will arrive in 10 minutes, yes? Chúng ta cũng có thể nói là the bus will arrive cũng được mà. Dùng tương lai đơn cũng được. Nhưng mà cái này có thể dùng là arrives để nói về ý nghĩa tương lai cũng được nha. The meeting starts in half an hour. Cái buổi họp bắt đầu trong vòng nửa tiếng nữa. Nó chỉ bắt đầu thôi. Tại này là lịch trình mà. This is a schedule thing, right? Then The lecture and the following seminar only last 2 hours each. Cái bài giảng và cái buổi seminar tiếp theo đó nó chỉ có kéo dài 2 tiếng đồng hồ mỗi cái thôi. Buổi seminar là khi mà gặp gỡ sinh viên trong một cái phòng nhỏ để mà sửa bài tập với các bạn. The seminar is when the teachers meet the student in a small room and then they can correct homeworks and things like that.
Lecture, it's in a big lecture hall. Lecture và bài giảng phải ở một cái giảng đường lớn cơ. And teacher just talk and talk and talk, you know. Giảng bài cứ giảng bài thôi nhưng mà không có sửa bài tập. But they do not correct exercises in a lecture. But here, they only last 2 hours each. Cái lịch trình á, là cái lecture và cái seminar theo đó nó chỉ có kéo dài mỗi cái là 2 tiếng đồng hồ thôi. This is like a schedule for the future. It will talk about a lecture and the following seminar that has not happened yet. Nếu mà họ nói về cái lecture và cái seminar nó chưa diễn ra mà nó diễn ra tương lai thì vẫn có thể dùng last này được. They move into their new home next week. Tuần tới họ dọn vào nhà mới của họ. Tuần tới họ dọn vào nhà mới của họ. Mình cũng thể nói là tuần tới họ sẽ dọn vào nhà mới của họ. So we can say they move or they will move into their new home next week. It's okay. Cả hai dạng đều được. Dọn, họ dọn hay là họ sẽ dọn. Từ đều nói về tương lai được mà. Okay, Miss Mer, please. After conjunctions. Number 2, after conjunctions, linking words such as when, as soon as long as, after, before, until. We will know soon when the news arrives, not when the news will arrive. As soon as you pay the bill, the internet will work again, not as soon as you will pay. Can you close the door after you and Jeremy come in? As long as you love me, that's all. As long as you love me. As long as you love me. And as long as you love me, that's all that matters. That's all that matters. Cẩn thận mấy cái âm cuối. That's all that matters. That's all that matters. Okay, let's see. We have anything more? No. Oh, we do have. Note that other types of present tense. Note that other types of present tense are also possible depending on the context or the idea of the speaker. The speaker. The speaker. I won't be able to rest. I won't be able to rest until I've received word from my family. Received word from my family. When I'm washing the dishes. When I'm washing the dishes. When I'm washing the dishes, I would appreciate having a dishwasher. Alright, very good. Bây giờ thì cách sử dụng thứ hai của thì hiện tại đơn này nói về tương lai nè. Đó là đằng sau những cái liên từ conjunctions, những cái từ nối á. Ví dụ như là khi mà, when, cái này các bạn nhớ nha. Đừng có phạm lỗi. Just remember this so you don't make a mistake, okay? Sau những liên từ ví dụ như là khi mà nè, when nè. As soon as, ngay khi mà. Nó sẽ nói bằng as long as, miễn sao là. As long as là miễn sao là chứ. Miễn sao là as long as you love me, miễn sao em yêu anh. Miễn sao em yêu anh. As long as, miễn sao là. After là đằng sau gì đó, before trước đó, until cho tới lúc. Đó các bạn. Chúng ta sẽ nói là chúng ta sẽ biết sớm thôi khi mà cái tin tức đó nó tới. Khi tin nó đến á. Khi tin tức nó tới. Chứ không phải là khi cái tin tức sẽ tới. Ví dụ như là một ví dụ cụ thể đi. Khi có điểm thì sẽ có người khóc, người cười. Chứ không phải là khi sẽ có điểm sẽ có người khóc, người cười. Và hai người thấy cái logic nào? You see this logic, right? When there is. Oh, so when the exam result come out. Some people will, when the exam results come out, many will cry or smile. We don't say when the exam result will come out, you know. Mấy bạn hiểu cái logic nào? You understand this logic? No? Yes. So the same thing happens for all the other ones. Một cái điều tương tự diễn ra với những cái liên từ khác như vậy. As soon as you pay the bill,
ngay khi ông bà trả tiền phí bill của ông bà thì cái internet của ông bà sẽ vận hành lại được lần nữa thôi, sẽ chạy được thôi. Chứ không phải là ngay khi ông bà sẽ trả tiền phí. You know, it's not like as soon as you will pay. Can you close the door after you and Jeremy come in? Anh chị đóng cửa sau khi anh chị và Jeremy tới được không? Chứ không phải là sẽ tới. Come in đi vào phòng, chứ không phải là sẽ đi vào phòng. As long as you love me, that's all that matters. Miễn sao anh hoặc là em yêu anh hoặc là em. Đó là tất cả những điều mà nó matters. Đó là tất cả những điều mà nó quan trọng với anh hoặc em. Chứ không phải là miễn sao anh sẽ yêu em hoặc là em sẽ yêu anh. Không có chuyện đó. Nhớ cái này nha các bạn. Đừng có mà quốc vô chữ will đây nha. Don't write will over here, right? We have to use present simple after this conjunction, okay? Phải dùng hiện tại đơn sau những cái liên từ này nha. And then let's look at this one. Note, chú ý rằng những cái loại thì hiện tại khác thì cũng có thể xuất hiện tùy vào cái ngữ cảnh, depending on the context, hoặc là cái ý của cái người nói thôi. The idea of the speaker. Like they can say, I won't be able to rest until I have received word from my family. Tôi sẽ không thể nào nghỉ ngơi được cho tới khi tôi đã nhận được tin tức từ gia đình tôi. Cho tới khi tôi đã nhận được tin tức từ gia đình tôi. Hoặc là cho khi tôi nhận được tin tức thôi. Hoặc là đã nhận được. Nó tùy vào cái ý của cái người nói đó nha. Depends on the idea of the speaker as well. When I'm washing the dishes, khi mà tôi đang rửa chén, tôi sẽ rất là trân trọng cái chuyện có được một cái máy rửa chén. When I'm washing the dishes, khi tôi đang rửa, when I'm washing the dishes, I would appreciate having a dishwasher. Nó tùy vào cái ý của người nói nữa. Depends on the idea of the speaker, okay? Is it understandable? Okay, Nghiêm, please. Be about to. Be about to plus verb, yeah. Be about to. Am is are about to plus verb. She's about to get married. Get married. Am is are not about to plus verb. The government was not about to negotiate with terrorists. Am is are plus verb. Are you about to go to last? Last là sao em? Em đọc lại câu thứ hai. The government was not about to negotiate with a terrorist. The government was not about to negotiate with a terrorist. Negotiate with a terrorist. Question. Question. Is plus verb. Are you about to go to class? Class. We be about to talk about something likely to happen in the immediate future. In the immediate future. The immediate future. If you happen very soon. Will happen very soon. My father is about to go to New York for an event. He will be leaving very soon. Warning. The negative form suggests Form. The negative form suggests the speaker has no intention of doing something. The negative form suggests the speaker has no intention of doing something. I'm not about to go to the exam. I have absolutely no intention of going to the exam.
of going to the exam. Be going to the exam. Ok, bây giờ cái dạng be about to nghĩa là cái gì? So be about to có thể dịch là xém nữa, nó có thể dịch là chút nữa thì sẽ làm gì đó. Chút nữa thì sẽ làm cái gì đó. Sắp sửa làm cái gì đó. Sắp làm rồi, sắp làm gì đó rồi, sắp sửa làm gì đó. Be about to sẽ cộng với động từ nha. I'm about to, she's about to get married. Cô chuẩn bị, cô sắp sửa cưới rồi. She's about to get married. It means she will get married very soon. Cô sẽ cưới rất là sớm đấy, cô sắp sửa cưới rồi. Dạng phủ định nè. And is are not about to plus verb. But you can use this one is it's in past simple, right? Cái này ở quá khứ. Okay. The government was not about to negotiate with the terrorists. Chính quyền lúc đó đã không có chuẩn bị, đã không có sắp sửa mà negotiate giống như là đàm phán với những tên khủng bố đó. I think this is a is, okay? This is a mistake. Chỗ này là một cái lỗi này, cái này phải là is nên các bạn. The government is, this is a mistake. The government is not about to negotiate with the terrorists. Tại vì sao? Nó là một cái điều sắp sửa xảy ra. Mình phải dùng cái hiện tại đơn ở đây. Nó là it's something that happen, will happen. It's not the past thing. Nó không phải cái quá khứ. Vậy là is ở đây. The government is not about to negotiate with the terrorists. Chính quyền không có sắp sửa thương lượng với một cái tên khủng bố đâu. Question. Am is are plus something plus verb. Are you about to go to class? Anh chị chuẩn bị tới lớp anh liền bây giờ hả? Are you about to go to class? Anh chị chuẩn bị tới lớp liền giờ hả? Sắp sửa đến lớp hả? Thì cái cấu trúc be about to nó dùng để nói một cái gì đó có tiềm năng diễn ra trong một cái tương lai rất là nhanh chóng, an immediate future. The immediate future, một tương lai rất gần, tức là nó sẽ diễn ra rất là sớm thôi. Ví dụ, my father is about to go to New York for an event. Ba tôi sắp đi New York cho một cái sự kiện rồi, tức là ổng sẽ chuẩn bị rời đến rất là sớm thôi. He will be leaving very soon, sắp sửa rời đến rất là sớm thôi. Cảnh báo nè, cái dạng phủ định của nó chỉ là một điều là cái người nói câu đó hoàn toàn không có dự định làm cái gì đó, no intention, so you do not intend to do that, hoàn toàn không có dự định làm chuyện đó. I'm not about to go to the exam. I'm not about to go to the exam. Tôi không có sắp sửa đi thi đâu. Tôi không có sắp sửa đi thi đâu. Lát nữa tôi không sắp sửa đi thi đâu. Tức là tôi hoàn toàn chẳng có một cái dự định gì để đi đến cuộc thi đó. Bỏ luôn. Tôi thí luôn. Không đi. I'm not about to go to the exam. Alright. Đến ai ta? It's mờ, right? Future continuous. Future continuous positive sentence will be plus verb plus ing. He'll be cooking dinner for us tonight. Negative sentence will not. Negative sentence will not or won't plus verb plus ing. I'll be studying by then. Question. I'll be studying by then. I'll be studying by then. I'll be studying by then. Okay, question. Question. Will be plus verb plus ing. Will they be watching a film with us? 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 We use the future continuous. Number 1, to describe or predict. To describe or predict events or situations. To describe or predict events Predict.
predicts events or situations continuing in progress at a particular point in the future. Joe will be working from home all next week. Joe will be working from home all next week. I'll be attending a conference in Hanoi. I'll be attending a conference in Hanoi. By 2035, it is estimated that over 2 billion people will be learning English. It is estimated that over 2 billion people will be learning English. Okay, good enough, thank you. Rồi bây giờ cái dạng mà tương lai tiếp diễn thì sao? Nó sẽ là will be cộng với động từ cộng ing thôi. Hoặc là will not cộng với động từ cộng ing, hoặc là question là will cộng gì đó be cộng verb cộng ing đó. Alright, will be, okay. He'll be working. He'll be working dinner for us tonight. Ảnh sẽ đang nấu ăn tối cho chúng ta đêm nay. Ảnh sẽ đang nấu ăn, Ảnh sẽ đang nấu ăn cho tối chúng ta đêm nay. Khẩu định negative. I will be studying by then. Cho tới hồi đó thì tới lúc đó thì tôi sẽ đang ngồi học đấy. I will be studying by then. Question. Will they be watching a film with us? Họ sẽ đang coi phim với chúng ta chứ? Họ sẽ đang xem phim với chúng ta chứ? Tới lúc đó cho tương lai, họ sẽ đang ngồi xem phim với chúng ta chứ? Ok, chúng ta sử dụng cái tương lai tiếp diễn thì cũng giống hiện tại tiếp diễn thôi, nhưng mà để trong tương lai thôi. It's like present continuous, but you put it in the future now. Thứ nhất là để miêu tả hoặc là predicts event. Miêu tả hoặc là bây giờ tôi dự đoán tương lai coi, dự đoán sự kiện hoặc là những cái tình huống mà nó đang tiếp diễn, đang tiến trình, đang diễn ra ở một cái thời điểm cụ thể đó trong tương lai. Ví dụ tất cả nguyên tuần tới luôn Joe sẽ đang làm việc từ nhà của ảnh, làm việc ở nhà. Nguyên cái tuần tới luôn thì Joe sẽ đang làm việc ở nhà. Nguyên cái tuần tới luôn thì Joe sẽ đang làm việc ở nhà. Tức là bây giờ nè, now nè, cái tuần tới là chưa diễn ra nè, và nguyên cái tuần tới là đang làm luôn nè. So this one is now and this is next week. Next week hasn't happened yet, but Joe will be working from home like continuously next week. Ông sẽ đang làm việc ở nhà tiếp diễn luôn nè, nguyên cái tuần tới nè, đó, tương lai tiếp diễn nè. Tôi sẽ đang dự một cái hội nghị ở Hà Nội. Tôi sẽ đang dự một hội nghị ở Hà Nội. I will be attending a conference in Hanoi. By 2035, đến năm 2035, it is estimated that người ta ước tính rằng hơn 2 tỷ người sẽ đang lụi cụi học tiếng Anh. Sẽ đang học tiếng Anh. Tức là khi mà cái lúc mà 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2035 thì lúc đó người ta ước tính là có khoảng 2 tỷ người sẽ vẫn đang lụi cụi học IELTS, học tiếng Anh như thế. So it means that by New Year Day 2035, over 2 billion people will be like studying English. Lúc đó họ sẽ đang làm cái gì? Sẽ đang học tiếng Anh. Alright, nghiêm. Alright, now để mà đọc tiếp luôn này. Number 2, to talk about events that are already decided. Number 2, to talk about events that are already decided or planned. This is very similar to the present continuous. To the present continuous. To the present continuous or future arrangements. They will be seeing me at lunch. They are seeing me at lunch. Ok, thứ nhì để mà dùng cái tương lai tiếp diễn này là gì? Để nói về những cái sự kiện mà nó đã được quyết định rồi, already decided, hoặc là đã được lên kế hoạch rồi, already planned. Cái sự sử dụng này thì nó rất là giống với cái thì
hiện tại tiếp diễn cho những cái sự mà sắp xếp trong tương lai. Thì thay vì để nói là they are seeing me at lunch thì có thể nói là they will be seeing me at lunch cũng được. Những sự kiện lên kế hoạch hoặc là đã được quyết định rồi. So you can say they are seeing me at lunch. Họ sẽ gặp tôi vào bữa trưa. Or you can say they will be seeing me at lunch, the same thing. Nó cùng cách sử dụng luôn. Alright. Nghiêm. Future perfect simple. Future perfect simple will have past Participle. Past participle. Quá khứ phân từ á. past participle. You have cooked dinner by Cook. then. Kéo dài. Cooked. Kéo dài xong rồi mới đi đầu làm T nè, tại vì nó không có rung lên. Cooked. He'll have cooked dinner by then. He'll have cooked dinner by then. Negative sentence. Won't have past participle. She won't have finished it by then. She won't have finished it by then. She won't have finished it by then. Question. We have past participle. Will they have finished painting by then? Will they have finished painting by then? Okay, we use the future perfect simple. We use the future perfect simple to talk about a future event that we finish or before A specified time in the future. In the future, often with before by plus fixed time. Fixed. Or in Fixed. about By plus fixed time. Fixed and pay. by Fixed time. Or Let's try again. in plus By plus gì? by plus fixed time. Okay. Or in plus amount of time. Okay. Before Christmas. Before Christmas. Mr. John. Mr. nữa trời, Mr. nữa trời. Mr. John will have written 80% of his two books. Two books. Kéo dài. His two books. The books. Yes. Books. His two books. Kéo dài. Of his two books. His two books. His two books. I'll have collected the unpaid tuition fees. I'll have collected the unpaid tuition fees from my students by the end of the month. In three months. The city will have changed completely. Okay, good. Okay, good. Nào bây giờ qua cái dạng mà tương lai hoàn thành đơn đi. Thì sẽ là will have cộng với quá khứ phân từ past participle, hoặc là quá khứ thật là phủ định thì là won't have cộng với quá khứ phân từ. Question thì là will cái gì đó, have cộng với quá khứ phân từ thôi. He'll have cooked dinner by then. Tới lúc đó là anh ta sẽ đã nấu hết bữa ăn luôn rồi. Tức là đã hoàn thành rồi. Tới lúc đó là anh ta sẽ đã nấu xong bữa ăn tối. He will have cooked dinner by then. Tức là đã làm xong rồi. It's done. Finished. She won't have finished it by then. Cho tới lúc đó chắc cổ sẽ không có hoàn thành nó kịp đâu. Cổ sẽ không có hoàn thành nó kịp lúc đó đâu. She won't have finished it by then. Will they have finished painting by then? Tới lúc đó liệu họ sẽ hoàn thành cái bức tranh không? Tới lúc đó liệu họ sẽ hoàn thành bức tranh không? Will they have finished painting by then? Thì chúng ta sử dụng cái thì
tương lai hoàn thành đơn để nói về một cái sự kiện tương lai mà nó sẽ xong rồi, hoàn thành rồi trước một cái thời điểm cụ thể trong tương lai, thường với chữ before nè, trước cái gì đó nè, by thì cộng với một cái khoảng thời gian cố định nè, hoặc là in thì cộng với là một cái khoảng thời gian. Ok, let's look at this one. Ví dụ before Christmas, trước Giáng sinh, ông John sẽ đã viết được 80% của 2 cuốn sách của ông rồi. Before Christmas, Mr. John will have written 80% of his 2 books. I will have collected the unpaid tuition fees from my students by the end of the month. Cho tới lúc mà cuối tháng. The end of the month là một cái fix, một cái thời điểm cố định. It's a fixed time. Cho tới cuối tháng, tôi sẽ đã thu gom hết được những cái học phí chưa có trả, tức là học trò nợ từ học viên của tôi. Ví dụ rất là thân thương. Yeah. It's a very endearing. It's a very endearing example, rất thân thương. In three months, the city will have changed completely. Trong vòng 3 tháng là cái khoảng thời gian này. In 3 months is like a marathon. Thành phố sẽ đã thay đổi một cách hoàn toàn. Sẽ đã thay đổi một cách hoàn toàn. Chỉ cần một mùa Covid thôi là biết có thay đổi gì hay không ngay. So a Covid time, you will have seen some changes. Will have seen. Now, Nghiêm, please. Do you still remember the patterns? Do you still remember the pattern of the perfect tense? Tenses Let's review. of the perfect tenses. Let's review. Perfect simple tense Focuses on how many times. and how many times an action or event will have been done and its completion. Perfect continuous tense focus Tenses. on how long Chú ý mấy hành cuối action. Tenses. Số nhiều mà. Tenses focus on how long an action or event will have been happening in the nature of the action or event or activities. Cái chỗ này nó có một cái điều là cái chỗ này cái tense trên đây phải là số có s nè, và cái chữ focus này phải chia số nhiều mới đúng. This one is tenses, okay, and focus without es. Ok, các bạn có nhớ được cái phương cách của những cái thì mà tương lai không? Bây giờ review lại xem nào. Những cái thì mà gọi là hoàn thành đơn á, nó tập trung vào bao nhiêu lần một cái hành động hoặc một cái sự kiện nó đã diễn ra nè, sẽ đã diễn ra nè, đã được làm nè, và cái sự hoàn thành, tức là hoàn thành đơn tập trung vào bao nhiêu lần và có hoàn thành rồi hay chưa, is it done or not, how many times. Còn mấy cái thì mà gọi là hoàn thành tiếp diễn á, nó tập trung vào bao nhiêu lâu một cái hành động hoặc là sự kiện nó sẽ đang diễn ra, và cái bản chất của cái hành động, tức là cái động từ đó động từ gì, hành động gì, hoặc là bản chất sự kiện, hoặc là hoạt động gì, hoặc là bao nhiêu lâu. Nhớ nha, hai cái này, bao nhiêu lâu và bản chất hành động hành động gì, còn cái kia là bao nhiêu lần và hoàn thành rồi hay chưa. Ok, now let's look at future perfect continuous now. Miss Mer, please. Positive sentence. Future perfect continuous. Positive tense sentence will have been plus Positive plus sentence. Positive sentence. positive sentence Positive. will have been Positive sentence. positive sentence will have been plus verb plus ing. This Christmas I have been working here for 3 years. Negative sentence Negative will sentence. Negative sentence will not or won't have been
plus verb plus ing. By 5 o'clock, we won't have been By waiting. 5 o'clock, by 5 o'clock, we won't have been waiting here for nothing. By 5 o'clock, we won't have been waiting here for nothing. Question. Question, Question. Will have been plus verb plus ing by the end of the contract. How long will you have been living here? We use the future perfect continuous to show how long an activity or situation has been in progress before a specified time in the future. Let me check this one. Okay. Just finish this one. Before a specified time in the future. Before a specified time in the future, the length of The time. length of time. The length of time is usually mentioned. By the end of the year, Miss Jones will have been teaching students for 14 years. When Bây giờ 15 năm rồi, Christmas sửa lại. Now it's 15 years already. Yeah. 15 years. Okay, when Christmas comes. When Christmas comes, I'll have been playing the piano for 17 years. Thực sự là bây giờ là 18 năm rồi. Okay, now it's 18 years already. Now, okay. Cái tương lai hoàn thành tiếp diễn thì có là, ví dụ là will have been cộng với là động từ có ing này, hoặc là phủ định thì là will not hoặc won't have been cộng với động từ ing nè. Còn cái question thì là will cái gì đó have been cộng với động từ cộng với ing. This Christmas I'll have been working here for 3 years. Cho tới cái Giáng sinh này nè thì tôi sẽ đã và đang làm việc được ở đây được 3 năm rồi, tính đến cái thời điểm Giáng sinh này. Phủ định nè. By 5 o'clock we won't have been waiting here for nothing. Cho tới 5 giờ thì chúng ta sẽ không có đã và đang chờ đợi không gì đó, không để làm gì hết. Cho đến thời điểm 5 giờ thì chúng ta sẽ không có đang chờ đợi cái gì ở đây, chờ đợi mà không có chờ, cuối cùng vô vọng đâu. Ý là kiểu nó sẽ có một cái kết quả nào đó. There will be something happening by 5 o'clock, you know. Tức là ví dụ lúc đó là chúng ta sẽ nhận được kết quả cái gì đó. Like for example, by 5 o'clock we will have received a result. So it means we won't have been waiting here for nothing. Giống kiểu là đến lúc 5 giờ chúng ta sẽ đã nhận được cái kết quả thi chẳng hạn. Cho nên chúng ta sẽ không có đã và đang chờ ở đây vô vọng. Tức là nó chờ là nó có kết quả nào đó. Question. By the end of your contract, how long will you have been living here? Cho đến lúc cuối hợp đồng của ông bà thì ông bà sẽ đã và đang sống ở đây được bao nhiêu lâu rồi? Ví dụ như là hết hợp đồng nhà này là em sống ở đây được 1 năm rồi đó. By the end of my contract, I will have been living here for a year. Alright, chúng ta sử dụng cái thì tương lai hoàn thành tiếp diễn để mà show ra bao nhiêu lâu một hoạt động, một tình huống nó đang diễn ra trước một cái thời điểm cụ thể trong tương lai. Cái khoảng thời gian thì nó thường được nhắc tới, mà thường là nó cũng thể nói về tập trung cái hành động nha. It can also focus on the activity itself, you know. Thường người ta sẽ nói đến cái độ dài thời gian. Ví dụ, cho đến lúc cuối năm nay, ông John sẽ đã và đang dạy học sinh của ông được 14 năm rồi. Thì tập trung bao nhiêu lâu là 14 năm là how long is 14 years. When Christmas comes, khi Giáng sinh tới nè, đó là thời gian, this is a time, length of time. Khi Giáng sinh tới, when Christmas comes, khi Giáng sinh đến chứ. I'll have been playing the piano for 17 years. Khi Giáng sinh đến, tôi sẽ đã và đang chơi piano được 17 năm rồi. Các bạn hiểu cái logic này, right? You understand this logic, right?
Yes. Mình hiểu cái rules, cái quy luật chung này là mình sẽ nhớ được thôi. Just remember those rules and you can understand everything clearly. Okay, now we have something, the last thing, the future in the past. Nghiêm này. Tương lai trong quá khứ, the future in the past. We use was for going to, was for planning to, was for about to, plus verb to talk about something that was planned. But did not or will not happen. Did not or will not happen. I was going to leave this afternoon, but Sarah Called me. Sarah called me. and said the show was cancelled. Cancelled. What do you mean? What do you mean? You want to cancel the wedding? What do you mean you want to cancel the wedding? I was planning to invite hundreds of our friends. She was about to go to bed, but then her phone Rang and she had to answer it. Okay. Okay, so bây giờ cái future in the past này nó là cái gì? Nó là tương lai trong quá khứ, tức là sao? Chúng ta sử dụng cấu trúc was going to, were going to, was planning to, were planning to, was about to, were about to cộng với verb để mà nói một cái gì đó mà nó được lên kế hoạch nhưng mà nó đã không có diễn ra hoặc là sẽ không diễn ra. I was going to leave this afternoon. Trưa chiều nay tôi lúc đó đã tính rời đi. Tôi tính rời đi rồi. This afternoon tôi tính rời đi rồi. Nhưng mà Sarah lúc đó gọi tôi và nói rằng cái show đã bị hủy. Tức là một cái chuyện gì đó mình lên kế hoạch nhưng cuối cùng nó không diễn ra. Hoặc là sẽ không diễn ra. Đã không diễn ra hoặc sẽ không diễn ra. What do you mean you want to cancel the wedding? Ý anh là gì? Anh muốn hủy đám cưới hả? I was planning to invite hundreds of our friends. Em đã lên kế hoạch mời hàng trăm bạn bè của chúng ta mà. Nhưng mà ý là cái chuyện này sẽ không diễn ra đó. This one will not happen. Okay, she was about to go to bed. Cổ lúc đó đã chuẩn bị đi ngủ. But then her phone rang, she had to answer it. Nhưng mà sau đó điện thoại của cổ nó gọi và cô phải trả lời nữa. Không ngủ được. So she could not sleep. Anyway, was about to do something. Cho một ví dụ thân thương không? let's make one of the good example. Let's say that. Let's say Ma was about to go to work. Ma was about to go to bed, but she remembered she had some homework to do. Yeah. Lúc đó Ma tính đi ngủ rồi nhưng mà nhớ lại phải làm bài tập. Yeah, something like that. Ma was about to, was going to go to bed, or was about to go to bed. Alright, let's try grammar exercise now. Chúng ta có những cái bài tập về grammar như sau. 1.5. The following is a timetable of an office worker named Jennifer for next week. Sau đây là cái bảng nó gọi là gì ta? Thời khóa biểu, thời gian biểu của một cái người làm công văn phòng tên là Jennifer cho tuần tới. Các bạn nhớ nha, người làm trong văn phòng chỉ là office worker chứ không phải officer nha. Just remember that if you work in an office, you are only an office worker. You are only considered as an officer if you work for the government. And if you are a police officer, custom officer, or something like that, bạn chỉ được coi là officer, sĩ quan khi mà các bạn làm việc ví dụ trong quân đội, trong cảnh sát hoặc là hải quan. A military officer, sĩ quan quân đội. A police officer, sĩ quan cảnh sát. A custom officer, hải quan.
But in other cases, you are only an office worker. Nhớ nha, chỉ là người làm công văn phòng thôi. Complete the sentences using the present simple and future continuous tense. Đó, hoàn thành những câu bên đây sử dụng thì hiện tại đơn và thì tương lai tiếp diễn nha các bạn. Let's look at this one. 8 giờ, 12 giờ nè. It's 8 o'clock until 12. Go to work at the first branch. Đi làm việc ở cái chi nhánh đầu tiên. So, her workplace, there are many branches to her workplace. Có nhiều cái branch, chi nhánh ở cái nơi làm việc của cậu. Go to work, travel to second branch to work. Đi đến cái chi nhánh thứ nhì để làm việc. And then field work, làm việc không phải làm đồng đâu, làm việc đồng án đâu. No. Field work means you travel and do a lot of things out of the office. Ra ngoài văn phòng và làm những chuyện mà ngoài văn phòng gọi là field work. Back to the first branch to work. Quay lại chi nhánh đầu tiên để làm việc nè. Meet Alan, gặp Alan nè. At 9 p.m. bring kids to mall. Đem những đứa bé đến cái chung khu mua sắm. Attend church, đi nhà thờ. Have lunch, work and then work. Go to lunch with Chris. Đi ăn trưa với Chris. Have lunch with team. Ăn trưa với đội nhóm làm việc. So the team that she works with. Business lunch, bữa trưa mà gọi là doanh nghiệp mà. Report to boss. Thứ sáu là phải tường thuật với ông chủ. Report to boss, báo cáo. And then 5 to 7 a.m. attend class, workout, tham dự lớp học hoặc là đi gym á, tập thể thao á. Join party at Riviera Hotel, tham dự một cái buổi tiệc 6 giờ ở Riviera Hotel. Attend book clubs 5 p.m. tham dự cái gọi là câu lạc bộ sách ở 5 giờ, something like that. Alright, so you have some of them here. 13 of them, 13 câu nha. Okay, focus on them and do this one in 3 minutes please, 3 phút nha. Alright, let's look at the answer now. Okay. So number 1 is will be working. Jennifer will be working at the first branch of her company on Monday and Tuesday morning. Jennifer sẽ đang làm việc ở cái chi nhánh đầu tiên của cái công ty của cổ vào sáng thứ hai và thứ ba. So to work. Number 2, her classes. So number 2 is are. Her classes are on Monday, Wednesday, and Friday in the early evening. It's about a plan, right? Nó về kế hoạch tương lai mà, a plan in future. So number 2 is her classes are on Monday, Wednesday, and Friday in the early evenings. Những lớp học của cổ là vào thứ hai, thứ tư và thứ sáu ở những cái buổi đầu buổi tối, early evenings. Number 3. Jennifer's normal work schedule. Number 3 is. Nó chỉ là một cái schedule. It's a schedule, right? So Jennifer's normal work schedule is usually from 8 in the morning until 5 in the afternoon. Nó là về cái lịch trình. Cái lịch trình làm việc bình thường của Jennifer là thường là từ 8 giờ buổi sáng đến 5 giờ buổi chiều. Number 4, Chris. Number 4 is will be having or will be attending. Sorry, the first one is will be having. The second one is will be attending. Cái từ tiếp theo là will be attending. Chris will be having lunch with Jennifer on Wednesday. She will be attending class after her work is done. Chris sẽ đang ăn trưa với Jennifer vào ngày thứ tư. Cô này sẽ đang tham dự lớp sau khi công việc của cổ hoàn thành. Number 5. At 8 o'clock on Thursday morning. 8 giờ sáng thứ năm thì sao? Jennifer
will be doing, Jennifer will be doing field work. Jennifer sẽ đang làm cái vụ field work. Lúc đó vào 8 giờ sáng thứ 5. Number 6. Jennifer and her team, it will be having, I think, number 6. Will be having, yeah. We'll be having lunch together on Thursday. Jennifer và đội của cổ sẽ đang ăn trưa cùng nhau vào thứ 5. Number 7, Jennifer workout sessions, những cái dịp mà đi gym, những dịp đi luyện tập thể dục thể thao của Jennifer sẽ vào thứ 3 và chiều tối thứ 3 thứ 5. So number 7 it's nói về lịch trình nè, nói về cái lịch đó. It's like it's a scheduled event, yeah, a plan. On Tuesday and Thursday evening. Mấy bạn hiểu tại sao? You understand why? Nếu mà nó là một cái plan nào đó, thay vì là một cái hành động nào đó vào cái ngày đó thì mình sẽ dùng là hiện tại đơn. Còn nếu mà hành động thì mới dùng là cái tương lai hoàn thành, cái tương lai tiếp diễn như thế này. So if it's about like a plan, something is on that day, you use present simple. If it's about an action that will be happening on that day, then you use future continuous. Câu số 8. Jennifer will be traveling. I think number 8 is, will be traveling to the second branch of her company to work on Wednesday. However, on Friday, she will be working at the first branch. Jennifer sẽ đang đi đến sẽ đi tới cái chi nhánh 2 của công ty của cô ta để làm việc vào thứ Tư. Tuy nhiên vào thứ Sáu, cổ sẽ đang làm việc ở cái chi nhánh thứ nhất. Number 9. A business lunch is at 12:30 on Friday. Nó chỉ là is thôi. Number 9. Hoặc có thể là will be cũng được, hoặc là will take place cũng được. It can be will be or will take place at 12:30 on Friday. Một cái bữa trưa mà chuyên dành cho công chuyện á, là hoặc là sẽ là vào lúc 12:30 vào thứ Sáu. After that, Jennifer will be seeing her boss to report work situations. Sau đó là will be seeing, Sarah sẽ đi gặp ông boss của cổ, ông chủ của cổ để mà tường thuật hoặc là báo cáo những tình huống mà trong công việc. Number 10, Alan will be meeting Jennifer on Saturday morning. There you go, will be meeting Jennifer on Saturday morning. After that, she will be bringing or will be taking her children to the mall. Có thể là will be taking cũng được nha. Will be taking or will be bringing her children to the mall. Alan sẽ đi gặp Jennifer vào sáng thứ Bảy. Sau đó cổ sẽ đem những đứa trẻ cổ đi đến trung tâm mua sắm. 11. The party. Number 11 just takes with S. Because the party takes place at the Riviera Hotel at 6 o'clock on Saturday. Là cái lịch trình mà. This is like a schedule. Cái buổi tiệc diễn ra ở khách sạn Riviera lúc 6 giờ vào thứ Bảy. Number 12. A church service, một cái dịch vụ mà trong nhà thờ á. It's basically this one, the church service has to be held. Dịch vụ trong nhà thờ thì phải được thực hiện. So it's a passive meaning. A church service, 12, it's held on Sunday morning. Một cái dịch vụ trong nhà thờ tức là dịch vụ mà để thờ á, sẽ được tổ chức vào những sáng chủ nhật. So this is one, it's like a fact, giống như sự hiển nhiên đó. At that time, Jennifer will be attending it. Ở thời điểm đó, Jennifer sẽ đi tham dự đó. Will be attending it. Number 13, a book club meeting. Number 13 is schedule, I think. Is schedule, được lên kế hoạch. A book club meeting is scheduled for, I think it's just at.
Các bạn bỏ chữ for đi nha. So for, no for, okay? The book club meeting is scheduled at Sunday 5 o'clock in the afternoon. Một cái buổi gặp với câu lạc bộ sách thì được lên kế hoạch, is scheduled, được lên kế hoạch, dạng bị động các bạn, is scheduled at Sunday 5 o'clock in the afternoon, được lên kế hoạch là chủ nhật 5 giờ vào buổi chiều, vào buổi chiều. Alright, so we have this one now, but I think we only have enough time to read this one, but then you have to do the remaining thing at home anyway. Chỉ còn đủ thời gian đọc thôi. Phần còn lại làm nhà vậy. Okay, 1.6. Read the following projection about the fastest growing occupations in the United States. Các bạn cần phải đọc cái dự đoán sau đây về những cái ngành nghề mà nó phát triển nhanh nhất ở nước Mỹ. Okay, Nghiêm, you first. According to recent research and projections. According to recent research and projections, It's highly likely that there will be a steep rise in the number of nurses by 2060, and their annual pay is expected to increase impressively by increase cái chữ 60 đọc sao em ha, 2060 x đọc kéo dài ra longer 60 kéo dài ra 60, and their annual pay is expected to increase impressively by 52%. Other medical services will also show a steep rise. Physician assistants and medical service managers are predicted to earn more than 207,000 and 233 $233,000 per year. $233 per year and $233,000 per year. per year, respectively. Okay, respectively. Okay, according to recent research, dựa vào cái nghiên cứu gần đây, and projections. So basically, projections là những dự đoán. Dựa vào những cái nghiên cứu và dự đoán gần đây, it's highly likely, có tiềm năng rất cao rằng, it's highly likely that, có tiềm năng, likely là có khả năng, tiềm năng, có tiềm năng, khả năng cao rằng there will be a steep rise. Steep là nó rất là dốc. A steep rise, một sự gia tăng rất dốc, tức là một sự gia tăng nhanh đó. A very fast increase, một sự gia tăng rất là dốc, rất là nhanh trong số lượng những cái người y tá điều dưỡng vào năm 2060. Và cái their annual pay, annual là hàng năm nè, annual pay, and their annual pay, tiền lương hàng năm của họ thì được mong chờ là sẽ gia tăng một cách ấn tượng bởi là một cái khoản là 52%. Nhớ là by với to khác nhau nha bạn. Nếu mà increase hoặc là decrease, by là tăng giảm một cái khoản đó
còn to là đến đúng cái mức đó. Remember, by and to, right? If you increase or decrease by an amount, that's just an amount that you increase or decrease. But to means you increase or decrease to that exact number. Nó tăng đến đúng cái con số đó luôn, to that exact number. Other medical services, những cái dịch vụ mà y học khác cũng sẽ có được một cái sự gia tăng mạnh, bởi vì physician assistant là người phụ việc á, cái người mà giúp việc, cái người phụ việc á, cho bác sĩ á. Và medical service managers là những người mà quản lý dịch vụ y khoa thì được mong chờ là sẽ kiếm được hơn 207.000 đô và 233.000 đô một năm theo lượt respectively. Tức là bây giờ mình nêu ra hai thứ và hai cái số liệu thì mình phải nêu cái chữ theo lượt để người ta biết được nó theo đúng cái trật tự là physician assistant là 207.000 và medical service là 233.000. Tại vì trong văn tiếng Anh không thể coi như là người ta sẽ hiểu được, bắt buộc phải có cái lý luận, có cái logic như vậy. So remember, in English, if you mention two things, physician assistant and medical service, and you mention two numbers, you must use the word respectively in order to say that they follow that order. Nó theo cái trật tự như vậy. Okay. Mer, please, can you finish the rest of them? By 2060. By 2060, it also 60, kéo dài cho x ra các bạn. 60. 2060. 2060. It is also estimated. Estimated, âm đầu. Estimated. Estimated. Estimated that there will be a 51% A increase. 51 increase in annual pay. Increase in annual pay of solar panel installation technicians. Panel installation technicians. However, the number of workers will not increase. Will not increase by more than 10%. Increase by more than 10%. It is worth noting that present these workers are paid a relatively low wage. A relatively low wage, but they are expected to earn more than mental health workers in the future. Vào năm cho đến năm 2060, người ta cũng ước tính rằng it is also estimated, những âm đầu, estimated that sẽ có được một cái sự gia tăng 51% trong cái tiền lương hàng năm của những cái người mà kỹ thuật viên lắp đặt cái tấm pin mặt trời á, solar panel installation technicians. Tuy nhiên, cái số lượng người làm công, số lượng người làm công sẽ không có gia tăng một cái khoảng hơn 10% đâu. Nó cũng đáng chú ý một điều, note ra, ghi chú ra, cũng đáng chú ý một điều rằng it is worth noting that, cũng đáng chú ý rằng ở hiện tại những người làm công này được trả một cái relatively low wage, một cái tiền lương tương đối thấp, nhưng mà họ được mong đợi là sẽ kiếm được nhiều hơn những cái người làm việc sức khỏe trong tương lai. Okay, at the current time, animal caretakers and chefs will still a lowest pay in the job market, even with a predicted 25% rise in annual salary. A predicted 25%. A predicted 25% rise. A predicted 25% rise in annual salary. They will still be the workers with the lowest compensation by 2060. Compensation by 2060.
Ok, ở thời điểm hiện nay, những người mà take care, những người mà chăm sóc động vật á, và chef là đầu bếp. Đọc là chef nha các bạn, âm SH nha. Chef. Đầu bếp, mấy người đầu bếp và những người chăm sóc động vật sẽ nhận được cái, bây giờ thì họ nhận được cái tiền lương thấp nhất trong nguyên cái thị trường lao động luôn á. Dù với một cái sự gia tăng mà 25% được dự đoán ở trong cái lương hàng năm của họ, thì họ sẽ vẫn là they will still be the workers, họ sẽ vẫn là những người làm công với cái sự bù trừ trả phí tiền lương thấp nhất vào năm 2060 thôi. Alright, so you just need to write the verb in the box in a future perfect tense to complete the sentences below, but do it at home, okay? Các bạn vẫn phải viết những cái động từ trong cái hộp này ở thì tương lai hoàn thành nha, để hoàn thành những cái câu này. Okay, alright, I think that's it for today. Any question? No. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.